trở lại với kênh của Phụ Tùng Tín Hiệu. Thì theo như mình được biết, với dòng xe Honda AB110 đang gặp phải một tình trạng rất là khó chịu, chính là ở phần phụt trước. Phụt xe khá là yếu, khi lên xuống ổ gà hoặc là leo lên lề đường sẽ phát ra tiếng cụp rất lớn và cảm giác dằn rất mạnh ở phần đầu xe. Và mình cũng đã từng trải qua cái cảm giác này thì mình cảm thấy rất là khó chịu, cực kỳ khó chịu luôn, và còn bị đau phần vai gáy khi đang chạy tốc độ cao gặp phải ổ gà nữa. Thì cho dù mình đã đem đi phục hồi hoặc là thay cặp phụt mới cho xe của mình thì tình trạng này vẫn bị xảy ra. Và ngày hôm nay mình quyết định giới thiệu với anh em một cách để xử lý vấn đề này trên phụt trước một cách hoàn toàn. Và đây mình đã có cặp phụt AB110 đã lên bộ nâng cấp phụt trước của IDS Thái Lan. Ở đây mình đang có là một bộ nâng cấp phụt trước dành cho xe AB, Click, Vision và Vario. Thì một bộ sẽ bao gồm là một cặp lò xo phuộc, hai cái nắp đầu phuộc có thể tăng chỉnh được độ nặng nhẹ của lò xo, và hai van điều tiết lưu lượng dầu qua lại phuộc. Thì điều này sẽ giúp tăng chỉnh cái tốc độ hồi lại của phuộc. Thì anh em mà muốn tăng chỉnh thì có thể thông qua hai cái van này. Và mục đích khi mà anh em thay cái bộ nâng cấp phuộc trước IDS này vào xe của mình đó chính là để giúp xe mình nó đầm chắc hơn, cùng với đó là khắc phục được cái tình trạng mà phuộc xe kêu lụp cụp mỗi lần leo hoặc lên xuống ổ gà. Cái đó là do tình trạng lò xo phuộc zin nó quá yếu. Và việc đầu tiên anh em cần làm sau khi gắn cái bộ nâng cấp phuộc trước IDS này lên xe của mình đó chính là tăng chỉnh cái tải trước của lò xo thông qua cái nắp đầu phuộc. Hiện mình đang có ở đây là cái nắp của bộ mẫu, mình sẽ vặn thử cho anh em xem. Khi anh em siết cái phần ốc màu đỏ xuống thì điều này sẽ làm tăng cái độ nặng của lò xo lên, nhờ một cái phần chân đè lò xo xuống, ngược lại xả ra thì lò xo sẽ mềm đi. Tiếp theo chính là tăng chỉnh cái lưu lượng dầu qua lại của phuộc. Điều này sẽ làm thay đổi tốc độ hồi lại của phuộc. Trong trường hợp anh em muốn phuộc mình nó hồi lại nhanh hơn, để đáp ứng trong những cái cung đường mà nó quá nhiều cái điểm gồ ghề á, thì em xả cái van này ra, dùng một khóa giữ lại và dùng lục giác mở phần này ra. Và ngược lại, anh em muốn tốc độ phuộc hồi chậm lại thì mình siết cái van này lại. Bên cạnh đó, một điểm anh em cần chú ý khi gắn bộ nâng cấp phuộc trước IDS này vào xe chính là phần lò xo phuộc. Thì một đầu của lò xo phuộc IDS sẽ được khắc laser thông tin lò xo đây. Thì khi anh gắn, anh em phải nhớ là cái phần này sẽ là phần hướng lên trên. Và còn một điểm nữa trên bộ nâng cấp phuộc trước mà anh em có thể tăng chỉnh, đó chính là cái cấp nhớt cho vào bên trong phuộc. Thì đây mình đang có bình nhớt 10V và bình nhớt 20V. Thì với cả hai dòng nhớt này đều được IDS đặt sản xuất tại Đức và đều đạt tiêu chuẩn phù hợp nhất dành cho phuộc. Và tùy vào cái cung đường anh em thường xuyên di chuyển đó, thì mình có thể sử dụng cấp nhớt khác nhau. Vì như xe mình ở đây thường xuyên di chuyển ở thành phố với tốc độ trung bình từ 40 đến 60 km/h là tối đa, thì mình đang sử dụng nhớt 10W. Bởi vì dòng nhớt này nó có độ loãng hơn so với cái dòng nhớt 20. Thì thông tin về độ loãng của nhớt được in ở mặt sau. Và trong trường hợp thì anh em thường xuyên di chuyển đường dài hoặc là ở những khu vực có đường xấu thì nên sử dụng dòng nhớt 20W, thì nó sẽ đảm bảo được cái tiêu chuẩn tốt nhất cũng như đạt được cái yêu cầu của anh em. Và bây giờ mình sẽ nhờ các anh kỹ thuật viên lên gắn lên chiếc xe này và mình chạy thử và cho anh em cái cảm nhận sau khi thay cái bộ nâng cấp phuộc trước này thì xe sẽ chạy như thế nào. Ok, anh em theo dõi nhé. Ok, và sau khi gắn phuộc vào xong á, thì mình đã nhúng thử thì như anh em thấy là phuộc cái tốc độ hồi lại á, nó đã chậm hơn. Việc này chính là nhờ vào một cái van điều tiết đã được đặt vào phía bên trong của phuộc. Và việc này sẽ giúp cho xe khi đi qua ổ gà lớn sẽ không bị bật lại quá nhanh, khiến cho cái phần đầu này, dàn đầu này nó sẽ kêu, cùng với đó là ảnh hưởng tới cái phần vai và gáy của anh em khi chạy. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu chạy thử và nêu ra cảm nhận của mình sau khi chạy. Ok, và sau khi chạy thử thì cảm nhận của mình về cái phuộc này là phải êm và cực kỳ êm luôn. Tốc độ hồi lại của phuộc cũng vừa phải,
nên cái mình chạy qua ổ gà hoặc là các cái gờ á, thì nó cũng sẽ không có cảm giác và cũng mất đi cái dao động rung khiến cho tay mình tê rần như trên phục zin. Sau khi thay bộ nâng cấp phục trước ISS vào á, thì phục của mình ở đây đã trở nên đầm chắc hơn, bánh trước được ép chặt vào mặt đường nên khi mình vào cua hay là chạy mình cảm thấy rất là tự tin, không có bị cảm giác chồng chành như đi trên phục zin nữa. Và một điều nữa các bạn để ý là lúc mình lên dốc thì không còn phát ra tiếng cụp lớn như ban nãy nữa. Và cái phần này thì cũng sẽ không còn cảm giác là nó bị thốn khi mà mỗi lần leo dốc nữa. Và sau khi thay bộ nâng cấp phục trước ISS vào thì anh em có thể thấy là hành trình phục di chuyển sẽ dài hơn. Đây là nhờ vào cái việc là lò xo ISS chịu tải tốt hơn so với lò xo zin. Cùng với đó thì như đây trong các clip mà phụ tùng chính hiệu đang nhúng thử phục trước sau khi thay bộ nâng cấp ISS vào trên các dòng xe như CBR 250, RR, SH và S150 thì em có thể thấy là khi có tải phục trước nó có độ lún xuống ít hơn so với phục zin, và nhờ đó thì cái dòng phục này sau khi nâng cấp á, thì nó sẽ phù hợp với mọi cung đường kể cả off-road. Và bộ nâng cấp phục trước IS thì nó sẽ chỉ thay vào cái ống lồng phục zin trên xe của anh em thì anh em sẽ không cần phải độ chế lại chiếc xe của mình. Nhưng mà tuy nhiên là cái việc canh chỉnh và canh chỉnh lượng dầu nó khá là phức tạp, nên phụ tùng chính hiệu có sẽ hỗ trợ lắp ráp và miễn phí dầu phục IS dành cho anh em đến mua hàng và thay tại các trạm dịch vụ. Đó, một bộ rất là đẹp ha. Và các anh em đã và đang sử dụng bộ nâng cấp phục trước IS trên xe của mình á, thì hãy để lại cảm nhận, chia sẻ của mình và cách canh chỉnh ở phần bình luận nhé. Thì lúc đó mọi người có thể cùng chia sẻ với nhau để cho sử dụng cái dòng phục này tốt hơn và tìm ra những cái cách mà canh chỉnh dễ dàng nhất. Hãy bấm like và subscribe kênh để ủng hộ phụ tùng chính hiệu và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.